Ki. Cả nhà nhá.
Trời sáng rồi, chính thủ ra chợ luôn. Ba cháu nhờ đây nhé. Cân chị ơi.
nhiên rồi bà. Ông nào đấy? Anh cho em hết cái đầu óc to này. Vâng. Có tiền báo này. Vâng, có tiền báo nhé. Ba trăm 12.000. Luôn. Đi bắt tính. Tôi thấy đấy, tao cho vào 2 triệu. Tao vào có xin lại nhá. Để Calamine quay rồi. Ai mua xoài ngọt, xoài hạt ép đi. Cho lên bà nhé. Ai mua xoài ngọt, xoài hạt ép đi.
Ai mua xoài ngon, xoài hạt đem đi. Ai mua xoài ngon, xoài hạt đem đi. Rồi bạn Ai bà nhá. mua xoài ngon, xoài hạt đem đi. Đấy ông là chị. Đấy bao nhiêu đấy? 50 triệu. Vâng. Đấy chị lấy cho em 3 chén nhé. Ông bà. Đây chị ạ. Em gửi chị nhé. Em xin ạ. Vâng ạ. Cái gì bà? Đấy. Của bà 30.000 ạ. Con xin nhé. Nói lại đấy chị. Còn đâu không mà nó chỉ 3 cân nào. Vâng. Để em xin với chị nhé. Bốc cho đi. Đá đấy bà con ơi. Này bà nấu canh ăn không á? Trước của chị hơn 3 cân. Được ạ. Không bao giờ được. Cũng 1 cân đấy không bao giờ hết được 2 cân. Nó là 2 cân. Cán em ơi. Túi này, túi đấy làm sao mà hết được cái đây. Đây thoải mái ạ. Rồi. Cán chị ơi. Cán đây. Cán ơi. Được chưa? Của chị là hơn 3 cân. 3 cân rưỡi là 35.000 ạ. Đấy chỉ 30.000 nhá. Vâng, ok chị. Đưa tiền đây cho này. Chuẩn. Thứ nào đấy tốt. Em xin chị nhé. Rồi, còn in này mình dọn mang về mình nấu ăn. Cho vào túi nữa. Ơi em mua cái loa này ông biết mở, anh biết mở không? Đây anh lấy cho em cái này hay là em không biết đâu. Hôm qua nó nói được cái bán vào buổi Phú Thịnh mà giờ em chịu. Quên mẹ. Cô ơi, bán bao tiền một con đấy? 25 nghìn. 25.000 nhé. Cái 20.000 cô nhé. Vâng. À. Dạ, vâng ạ. Cái gửi bà nhé. Cho cháu đi về đây ạ.
quay về ủng hộ nhá. Đi về.